Mến chào các bạn. Hôm nay chúng ta tìm hiểu về hai từ hoang vu và hoang vắng. Trước hết, hoang vu. Hoang vu là từ gốc Hán, hoang là trống không, vu là cỏ rậm rạp. Hoang vu là trạng thái bỏ không để cỏ mọc tự nhiên, như chưa hề có tác động của con người. Thí dụ, miền đất này còn hoang vu. Đàn dê kiếm ăn trên núi rừng hoang vu. Thứ hai, hoang vắng. Hoang vắng là từ thuần Việt. Hoang vắng là vắng bóng người qua lại sinh sống. Thí dụ, hoang vắng như bãi Tha Ma. Máy bay rơi xuống một sa mạc hoang vắng. Thế nên đây là hai từ khác nghĩa nhau. Tùy vào ngữ cảnh mà chúng ta dùng từ hoang vu hay hoang vắng. Các bạn thân mến, tuần sau chúng ta sẽ tìm hiểu về hai từ huyên thiên hay luyên thuyên. Mến chào tạm biệt các bạn.